vì quê ta sống, anh ơi ta đắp xây ngôi nhà tranh. Đón cái ánh chiều ta hoàng hôn ghé ngang hiên nhà, trồng rau nuôi cá ăn cây em cày lên đời như trời. Ngày hôm nay mình sống cửa hàng, ngày sau mình sẽ huy hoàng. Tụi mình như tiên mà ai dẫn đâu hay quá tim vàng. Về thưa cha mẹ cưới luôn nà, chầu cao dẫn lối qua nhà. Thì qua ta lướt giữa sông tình chờ ngày về Vinh. Thầy bội đa phương rồi chơi nhầm gái quý làm một đôi. Bạc thay ngôi ông trời sẽ còn tốt so gấp người thôi. Vàng qua thiên ly bên sườn đồi, người ơi mình tính chi xa xôi. Chiều tà mây trôi ngồi tựa dài nhau đứng cá lên mồi. Đời lắm nắng dài mưa dầu bên nhau cứ thế mà dạo chơi. Giữ son sắc tơ lòng không cho phù phim nào làm dơi. Ngày sau ta có con đầu lòng, ngoài kia thì lúa vàng đâm bông. Về miền Cửu Long một đời thông dong cảnh sắc như mộng. Thưa cha mẹ cưới luôn nà, chầu cao dẫn lối qua nhà. Thì qua ta lướt giữa sông tình chờ ngày về Vinh. Thầy bội đa phương rồi chơi nhầm gái quý làm một đôi. Bạc thay ngôi ông trời sẽ còn tốt so gấp người thôi. Vàng qua thiên ly bên sườn đồi, người ơi mình tính chi xa xôi. Chiều tà mây trôi ngồi tựa dài nhau đứng cá lên mồi. Đời lắm nắng dài mưa dầu bên nhau cứ thế dạo chơi. Giữ son sắc tơ lòng không cho phù phim nào làm dơi. Ngày sau ta có con đầu lòng, ngoài kia thì lúa vàng đâm bông. Về miền Cửu Long một đời thông dong cảnh sắc như mộng. Bông xanh bông trắng rồi lại vàng bông. Ơ rừng ơi thương nhau xin về đây gọi nhau mình ơi. Mơ thương ý a cho tròn, cho tròn đậm sắc son. Hoa thương nghĩ ra hoa cầu, xin bạc đâu có nhau. Thầy bội đa phương rồi chơi nhầm gái quý làm một đôi. Bạc thay ngôi ông trời sao còn tốt so gấp người thôi. Vàng qua thiên ly bên sườn đồi, người ơi mình tính chi xa xôi. Chiều tà mây trôi ngồi tựa dài nhau đứng cá lên mồi. Đời lắm nắng dài mưa dầu bên nhau cứ thế mà dạo chơi. Cho phù phim nào làm dơi. Ngày sau ta có con đầu lòng, ngoài kia thì lúa vàng đâm bông. Về miền Cửu Long một đời thông dong cảnh sắc như mộng. Sáng về sớm
lại say tiếp rồi. Hôm qua lỡ hết thấy đường, chị em vui rồi uống quá trời. Cơn mê chưa qua giờ say tiếp rồi. Hôm qua chồng con nó rầy, trách móc sao nhậu say tối ngày. Thôi kệ ly mình cứ rót đầy nhậu hết. Hôm nay rượu ngon mồi bén thì mình uống đi. Còn chuyện gia đình bỏ hết đi. Mấy khi được nhậu nên chơi xả láng, chấp nhận đi nhậu lúc nghỉ suy. Mình có sức làm thì có sức chơi. Một khi đi giao việc là phải tới nơi. Không để chồng con mình có nhiều lời. Dù vô một cái cho nó sướng coi. Chị năm, chị tám, chị ba, bữa nay chơi tới luôn nhà. Màu chui màu châu, chiến này mình chơi khô mau. Một hai ba vô, hai ba vô, hai ba uống mình chơi xà lan. Rồi sáng đi làm chị em miền Tây chơi lớn. Nhưng mà không qua chấn, nhau là cho tới Bến Ninh Kiều. Cho cái nấu cho tao mấy
không á, cho trước như đây còn nhiều để lại, từ từ gặp tiếp. Ai hết cái nữa? Dạ, thấy ông cái trò cây bánh thập gia vậy. Hồi sáng tôi có nói là ai mà... sáng tôi có nói là ai chơi kèm mà lắc lưỡi lắc. Ông ơi, ai là còn như sốt thập gia nha. Chụp bánh hình nha. Chạy xuống đây là cậu lắc lên hết được. Ok, hai ba. Chụp nhiều nhiều tấm nào đẹp lấy. Rồi, đứng thẳng người lên xíu đi. Chào tấm hình luôn nha. Chào cái gì? Chào người lớn. Hôm nay nó đem gì đó, dạ không? Dạ ba. Bên kia xe kéo đi nha. Rồi đứng rồi chờ tấm hình luôn hả? Nhìn lên đúng rồi. Chụp hình Phước. Đúng rồi, nhìn lên nè, nhìn lên nè. Hiếu ơi. Hết chưa? Tầm thi lại hàng, kiếm hàng. Chặn đi kiếm hàng. Xin mời bà Tầm đi kiếm hàng. Kiếm vô chút xíu vô bàn thôi. Ba. Ba hả ba? Chặn vô, xin mời. Kiếm hàng đi, kiếm hàng. Cô Hàng ơi. Ở xe thứ một cũng được nghe. Chương trình cuối cùng luôn là phần đặc sắc đó. Rồi nhìn lên chị đứng đây chụp. Có mở vô chưa? Ui. Bước về cái này về chụp tài cà lại em bước. Thì quên. Quá quên, có quên đi đám cưới. Nên về chụp hót cà lại giúp bà. Chụp lại cái này. Mời ngoài trong ruộng đi. Đúng rồi. Dứt. Mẹ không còn kẹp luôn, kẹp luôn. Nhìn nó đẹp đẹp để mà có bé ơi xích vô luôn bé, đúng rồi. Đúng rồi, chùa lên bé chuẩn bị nè bé. Vậy vậy đứng gần như mẹ đó. Thank you.
đi anh mang trầu cau rước em về nhà. Em đã sẵn sàng cưới rồi thì chờ anh thôi. Lá còn xanh mây còn trắng, em vẫn còn yêu anh. Nhìn mình hợp nhau thế mà anh tính sao đây? Hay là ta về chung nhà anh nha? Nếu anh bằng lòng em cưới anh được không? Họ là người bên từng ngày trong mong. Dễ lên kiềm tình tô thắm thêm màu son. Bao ước phiền tranh đi giờ đây cũng chẳng còn. Nếu anh bằng lòng thì em cưới anh thiệt nha. Về nhà mình trông lâu, bên hồ mình nuôi thêm cá. Hai bên bà con cô bác em sao thật xanh. Ngày về bên anh có bóng cho anh nên em nắm tay chàng. Nhìn vui ngập tràn rộn ràng trong tiếng ca hòa vang. Hợp ý hạnh phúc nào hơn khi về chung một nhà? Có ngày nào đẹp bằng ngày cưới đôi ta? Tên cầm hoa còn tan trao nhẫn cuối tàu ba má được đầu thưa ông bà. Anh thấy đó, em nói có sai đâu. Em thật xinh khi em làm cô dâu. Anh bước đến riêng em như mơ mộng. Má đỏ môi hồng gọi anh là chồng. Ngày đám cưới đôi ta em bước lên xe hoa về bên anh.
nắng ấm áp chung tình giỏi giang, môi hồng mắt thắm hồng điều đà, thật thà chất phác chính là em đây. Phù sa xanh lúa thơm ngon, nhưng ngon nhất thì lại là em nấu cơm chờ anh về. Về đây cây trái đơm bông, nước lên bờ đê cá tôm đầy khô, tình thương quê thiên ta đậm đà. Một khúc dân ca nghe lòng thương quá, đông lên xanh lúa non đâm chồi, cuốn trôi theo những giọt mồ hôi. Chẳng phải em lá ngón cánh vàng, suốt bao năm ai chèo tay chồng, rằng anh thương có thương cho tròn, cho em giữa một tấm lòng son. Chút xíu em về mét ba, thề anh không có lăng nhăng anh mà nói dối đầu gối anh bằng. Thường em không ngại nắng mưa, thuyền em xuôi ngược sớm trưa, ngày ngày dầm lái đông đưa tóc mùng buông xuống đó đưa bền bông làng. Bên đưa tình anh đã sang đây, nhìn em ngây ngô anh cũng ngây ngây, là em cô gái anh mơ bên em anh thấy ngẩn ngơ trong lòng. Chào nhau một sợi chỉ hồng, chào nhau nhận cưới rụng nồng giao bôi, bên nhau đến hết cuộc đời, cho nhau hạnh phúc trọn đời yêu thương. Dù xa cái lối chính thơm ngon, nhưng ngon nhất thì lại là em nấu cơm chờ anh về. Về đây cây trái đã đơm bông, nước lên tràn bờ đê cá tôm đầy khô, tình thương quê thiên ta đậm đà. Một khúc dân ca nghe lòng thương quá, đông lên xanh lúa non đâm chồi, cuốn trôi theo những giọt mồ hôi. Chẳng phải em lá ngốc cánh vàng, suốt bao năm tay chèo tay chồng, chút xíu em về mét ba, thề anh không có lăng nhăng anh mà nói dối đầu gối anh bằng. Thường em không ngại nắng mưa, thuyền em xuôi ngược sớm trưa, ngày ngày dầm lái đông đưa tóc mùng buông xuống đó đưa bền bông làng. Bên đưa tình anh đã sang đây, nhìn em ngây ngô anh cũng ngây ngây, là em cô gái anh mơ bên em anh thấy ngẩn ngơ trong lòng. Chào nhau một sợi chỉ hồng, chào nhau nhận cưới rụng nồng giao bôi, bên nhau đến hết cuộc đời, cho nhau hạnh phúc trọn đời yêu thương. Đào đình em xin em thấy chúng mình xứng đôi, nhịp cầu tre lắc léo gập ghềnh chờ anh đi tới em tỏ tình được hôn. Mình ngồi bên nhau mãi nhịp cầu tre, con đường về khói hai làn xe, tính em hơi tồi nhưng tối em tình chẳng chờ làm chi anh ơi. Mình về thưa má thưa ba, hôm nay em quý lừa được anh.
chứ đâu mà xa xôi. Chúng sinh trúng một đầu đình, em xin em thấy chúng mình xứng đôi. Nhịp cầu tre lắc léo gập ghềnh, chờ anh đi tới em tỏ tình được không? Bên nhau mấy nhịp cầu tre, con đường quê khói hai làn xe. Tính em hơi tồi nhưng tối em tình. Thank you.
chiều dưới ánh nắng lung linh, em bước đi trên bờ đê ô đôi má hồng rừng rừng. Đường trơn trượt em chẳng dám đi nhanh, cầu tre khó qua nơi có đưa em về. Bông lúa trên trên đồng, bên nương nhà trồng rau, chẳng cuộc sống xô bồ ta đưa đây về cùng nhau. Ơi điêu lê câu hò, ngân nga bài tình ca, con nước lớn nước sông anh chồng em chèo cùng con. Em đây là con nhà quê mà linh thèn cùng trông thấy xinh ghê. Em khoai em kết anh rồi, mong cho tình mình nên nghĩa phu thê. Em đã tới tuổi lấy chồng, còn chân chờ gì mà cứ lòng đông. Thương sao để trong lòng còn ở đằng chứ có đâu mà em ngồi cứ im ghê. Người miền Tây của mình cứ chịu khó nhà chăm công đắc nó thiệt chứ đâu khoe. Em ở sớm trên còn anh ở sớm dưới, lấy chồng gần càng chi ở đâu xa. Lỡ sau này nhà mình có hết gạo thì cứ alo ba má anh đem qua. Bông lúa trên trên đồng, bên nương nhà trồng rau, chẳng cuộc sống xô bồ ta đưa đây về cùng nhau. Ơi điêu lê câu hò, ngân nga bài tình ca, con nước lớn nước sông anh chồng em chèo cùng con. Anh rồi mong cho tình mình nên như phu thê. Em đã tới tuổi lấy chồng, còn chân chờ gì mà cứ lắm rồi cảm ơn. Ông trong em về qua bao mùa xuân em mới lấy chồng được chưa. Anh nhớ hồi đó em nhỏ con vô cùng chút xíu, mà sao giờ đây em tươi quá chẳng gì ta. Em như hoa hậu anh thơ mấy câu để đón em đi trên lưng thấu giá nốt thanh bạch đế. Về nhà mình sống đời mình sống có chi mà cười chê, chuyện gì mà khó quá đã có anh đời. Ba cũng không khiến anh trên lầu cao, con kiến ba cũng không khiến anh trên lầu cao mang tàu đưa lối. Hứa bên nhau dài lâu ta đắp xây lâu đài cao nè, có bao nhiêu tiền nông anh mang về em hết, chỉ mong sau đời này ta sẽ mãi gần nhau. Phòng bảy đi lên nhảy cất dòng nhạc hương quê để bắt đi chơi lên cho nó nảy. Anh ấy cũng bảo tuổi này phú thế nhưng mà sao lòng kích thích chả có lẽ là mê. Mà nếu thích anh là điều em chắc được thì mình còn gì đâu mà chê. Ba cũng không khiến ở trên lầu cao, điều kiện nó cũng mà thời gian nó cũng cho phép thì thôi giờ xin phép được tập hai bên, nhất là bên họ nhà gái.
con thông cảm cho bên họ nhà trai vô bớt cái lễ ha, ví dụ cái nào ấy con mấy còn nước cần thì lắc mình về bên nhà trai mình bổ sung thêm à, được không quý anh? À dạ rồi xin nhận vậy ha. Rồi bây giờ thôi bên thì nói chung là hôm nay là mập ơi, bữa nay là 30 tây hôm nay là 30 tây tháng 10 năm 2024 là nhập ngày 28 tháng 9 năm Giáp Thìn thì cũng là ngày lành tháng tốt đó, thì hai họ chúng ta về đây đó, để tiến hành lòng để vui cho cháu là Nguyễn Thị Kiều Loan và Võ Trần Chí Hiếu à, để hai đứa thành đôi vợ chồng, thì cũng xin phép trình với họ lãnh đạo hai bên là thôi thì bây giờ qua bên họ nhà trai qua bên họ nhà gái thì gần chắc cũng trên dưới khoảng 15-17 người ha, rồi thì cũng có khai họp rồi cái chỗ nhậu hai chân rượu và 6 tiếng cầu cao trước cúng ông bà, rồi sau cho cháu trong xin phép ra mắt ông bà để rồi cháu gái thì có chồng của cháu trai thì để vợ về nhà ha, thì thôi bây giờ như là thêm nữa là 6 quả thì còn có bánh mứt trái cây ví dụ ha, thì cũng lấy cúng ông bà cho cháu nó lại ông bà về trên rồi xin phép là để trình với lãnh đạo hai bên rồi dạ. Để đây tôi trình về nữ trang với anh rồi cái rồi phần nữ trang cho cô dâu thì đầu tiên là mời đám cưới rồi tới cây tiền với lại những việc này kêu bộ dòng xi măng ha, là bộ dòng xi măng thì cũng trình với lãnh đạo hai bên ha. Rồi coi ở đây có trình bên mấy giá Dạ, một hai ba tươi dâu rẻ chú rẻ dầm em tươi lên là tươi là tươi tươi ok hai chị xui cũng vui đấy à dạ dạ cảm ơn dạ. Rồi mời ba hai ba nhận ạ à. Dạ vâng đầu yêu đến khi mình yêu.
gật đầu xóm làng cùng nâng ly. Rượu bia ngày vui có sáng chi đâu mà căng, lại đây tới sáng có mệt thì em lo. Thò tay em nhấp cái cọng ngò, thương anh mà đứng ruột giả đò em ngó. Mời một ví dụ nằm để cậu làm đời đáp với công ơn từ khổ cũng với ông bà. Rồi dâu rể dầm lên luôn, dâu rể dầm lên luôn à. Được rồi tiếp tục đi ạ. Dâu rể dầm lên, dâu rể dầm lên, hai ông cùng ly luôn thôi. Dâu rể dầm lên, dâu rể dầm lên nè, cùng ly luôn à. Dạ dạ rồi mình cạn ông ơi. Dạ rồi cảm ơn. Dạ rồi mời ông hai ngồi xuống đi, ông hai mình ngồi xuống đi ông hai. Dạ rồi dâu rể dùm lên à. Rồi nhức xác, nhức xác rồi, nhức xác rồi, bà mình phía bà rồi. Rồi bà dùm lên luôn bà ơi. Dạ bà dùm lên luôn à. Dạ rồi dâu rể dùm lên đây, dâu rể ơi. Đúng rồi. Dạ rồi mời bà hai mình cũng lấy cái nữa. Dạ dạ. Rồi dâu rể đứng sát với nhau nè. Thịt hỏi. Rồi ông hai nói con này thôi, bây giờ nói chung thì phải trai lớn rồi cưới vợ, gái lớn rồi có chồng. Thôi giờ con đừng buồn gì hết. Một lát khi mà ra khỏi cổng rồi là con cứ dùng trước đi ha, đừng có quay, đừng dùng quay lại nha. Đó là ông hai dặn rồi. Bây giờ xin phép để ra lễ nước châu và đồng thời thỉnh họ. Gặp nhau phút đầu từ ánh mắt anh đã trao nụ cười. Khẽ ngại ngùng anh nói mình cầm tay nhé, đưa em qua những con đường tình yêu. Em chẳng thể dối lòng rằng em đã yêu anh từ lúc nào. Nghe nhịp đập con tim lòng mình thổn thức, anh muốn ta là của nhau. Từ đây em không còn khóc, không còn nước mắt. Vì giờ bên em đã có anh sẽ chia những buồn vui. Lòng em luôn luôn nguyện ước, cho dù năm tháng phai nhòa tình ta vẫn xa. Vượt qua sóng gió cuộc đời, mãi mãi ta là của nhau.
nhiều nỗi thăng trầm. Đôi lúc anh mệt mỏi, chỉ có em ở bên, là người mang đến cho anh những tiếng cười. Em ơi lại gần anh nữa đi, em hãy nhìn thẳng mắt anh này. Anh sẽ rất hạnh phúc nếu sớm mai tỉnh giấc, người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Hãy
hai bên thì vậy hôm nay là chúng tôi ngày 30 tháng 10 năm 2024 gặp ngày 28 tháng 9 năm Giáp Thìn, ngày là tháng 1 thì nói chung là hai hội chúng ta đến đây cùng với hai gia đình là ấm đỏ trăm tám và bà Trần Thị Kim Thoa với bên gái là ông Nguyễn Văn Hiếu với bà Nguyễn Thị Diễm Trang tiến hành làm lễ tân hôn cho hai cháu là võ tài ký dư chắc chắn cùng Nguyễn Thị Kiều Loan nhưng mà cũng không biết các cái tình hình đó rồi để có hậu tiệm được đỡ như vậy. Dạ. Rồi giờ nhất sát điểm nào nhất sát nhị sát tam sát đi rồi chú rể ơi chú rể giùm lên luôn à rồi dạ rồi mà không nhận à, em cũng liên chú rể giùm lên luôn này chú rể giùm lên máy đây là giờ máy quay phim à đúng rồi dạ mời hai ông mình dùng mà cô dâu em sửa giờ chị ngay giữa mà dạ rồi mời ông nhận à rồi dâu rể phanh tay lại dâu rể phanh tay lại rồi dầm lên dâu rể dầm lên anh à rồi hai ông mình cũng ly luôn à dạ hai ông mình cạn luôn à nhận ly dâu rể của cháu à cứ mỗi lần cứ rót là có chăm vô chú rể chăm em nhận hai ông nhận à dạ dạ rồi hai ông mình cũng ly luôn ông ơi dạ dạ rồi hai ông mình cạn luôn à nhận ly dâu rể của hai cháu à rồi mời cậu nhận anh giữ chung rượu lại chú rể dịch chung rượu lại chú rể dạ rồi dầm lên này dâu rể ơi rồi dầm máy quay luôn rồi rồi chú rể chúng ta lại rồi
để xin lỗi xin lỗi để đứng tới một bước chưa để cô dâu đi nhẹ sau bước em mẹ mẹ chậm tới xíu mẹ chậm tới xíu chú cha ngẩng người lên cha rồi chị dâu mình nè dạ rồi chính xác mời hai chị xui với hai xui đứng lên tươi hai xui tròn mắt tay nhau à thắt chặt từ xui ra hai xui trước hai xui trước anh xui từ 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 hai chị xui trước hai chị xui trước dạ rồi giờ bé luôn à tất cả gì bé luôn à lắc bắt tay lắc không có rồi lắc luôn rồi giữ luôn giữ hai chị xui anh xui chọn tay bắt tay cho anh xui rồi hai xui mặt sát vô xíu rồi bắt tay lắc rồi dạ cắn chặt từ xui ra luôn à dạ dạ rồi thương nhau tới già ngập tràn hiền hò cháu con đây nhà trà xanh thuốc lá đục bị quá xá chúc cho cuộc tình mình trăm năm tiên phao tin mừng mừng ngày kết duyên thành đôi vợ chồng chung sống người chờ người trông cứ mai thắm duyên tơ hồng thương em từ thuở bờ giờ nhưng sau này em vẫn còn chờ mau mau thưa chuyện chầu cau qua năm ta rước dâu từng bừng hò hẹn hân hoan anh sang mén theo chầu cau với tâm chân tình để hai đứa mình chung đôi trao lời yêu thương mang nồng trên môi giờ lành nào đến cưới em về thôi thương nhau tới già ngập tràn hiền hò cháu con đây nhà trà xanh thuốc lá đục bị quá xá chúc cho cuộc tình mình trăm năm tiên phao tin mừng mừng ngày kết duyên thành đôi vợ chồng chung sống người chờ người trông cứ mai thắm duyên tơ hồng ôi vui quá xa em ơi giờ mình thành họ đã có mặt trong ngày hạnh phúc của chú rể chị Hiếu sánh như cô với cô dâu Kiều Loan ngày hôm nay. Và lời nói đầu tiên cho phép MC được thay mặt chủ hôn gia đình cùng với những người thiện gia đình âm thanh ánh sáng Minh Thi như dù nó ăn cô phụng xin gửi lời chào đến tất cả quý vị khách quý một lời kính chúc sức khỏe một lời chào thân thương và trân trọng nha. Khách quý, kính thưa quan viên hay họ, tình yêu luôn là một đề tài rất đẹp và rất lãng mạn. Nhưng bên cạnh sự lãng mạn ấy, tình yêu còn là kho tàng bí mà quan ai có thể hiểu hết về nó. Kính thưa quý vị, yêu và được yêu là niềm hạnh phúc lớn lao nhất của mỗi con người, là món quà quý giá mà cuộc sống ban tặng cho chúng ta. Sau một thời gian quen biết và tìm hiểu, thì chú rể Chí Hiếu và cô dâu Kiều Loan của chúng ta đã tìm được cho mình bến bờ hạnh phúc. Vì ngày hôm nay là ngày 30 tháng 10 năm 2024, nhằm ngày 28 tháng 9 năm Giáp Thìn, cũng là ngày lành tháng tốt được sự chấp thuận của hai bên gia đình đã chọn ngày này làm lễ tân hôn cho đôi Quyên Ương. Và thay mặt tất cả quý vị khách quý có mặt trong ngày vui hôm nay, xin được mến chúc cho đôi Quyên Ương của chúng ta trăm năm hạnh phúc, trăm năm tình viên mãn, bắt đầu nghĩa phu thê. Vâng ạ, và giờ đây thì xin được mời tất cả quý vị khách quý cùng hướng mắt về sân khấu và dành một tràng vỗ tay thật lớn, một tình cảm thương ái chào đón nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay. Một tràng vỗ tay thật lớn chào đón chú rể Chí Hiếu và cô dâu Kiều Loan cùng tay chúng ta tiến lên khán đài hạnh phúc nhất. Miếng chầu là nghĩa phu thê, mẹ cho gia đình em về với anh. Hết rồi, áo tím, áo xanh, bây giờ em đã có anh là chồng. Kính thưa quý vị đang chứng kiến cô dâu và chú rể đang ngập tràn hạnh phúc. Kính thưa toàn thể quý vị khách quý, kính thưa quan viên hay họ, nước biển mênh mông không đông đầy tình mẹ, mây trời lòng lòng không phụ kính con cha, tần tảo sớm hôm mẹ nuôi con khôn lớn, mang cả tấm thân gầy cha che chở đời con. Vâng ạ, chúng tôi xin được nhắc đến bậc làm cha làm mẹ đã có công sinh thành dưỡng dục và đã có công vun đắp tình yêu của anh chị. Và giờ đây xin được giới thiệu và mời lên sân khấu chủ hôn họ nhà trai chúng tôi. Xin được trân trọng kính mời ông Võ Văn Tám và bà Trần Thị Kim Thoa là song thân kính yêu của chú rể. Xin dành một tràng vỗ tay thật lớn chào đón chủ hôn họ nhà trai chúng tôi. Kính mời ông Nguyễn Văn Hiếu và bà Nguyễn Thị Diễm Trang là song thân kính yêu của cô dâu. Xin dành một tràng vỗ tay thật lớn chào đón chủ hôn hai nhà gái chúng tôi. Thưa quý vị, trên sân khấu đây là sự hiện diện của đôi
nhất là người nhất hạnh phúc nhất và chủ hôn hai bên gia đình. Và giờ đây xin được cúi chào đến tất cả quý vị, lời chào trân trọng nhất ạ. Khách quý, sự hiện diện của toàn thể quý vị khách quý có mặt đông đủ nơi đây là niềm vinh dự, là niềm hạnh phúc đối với gia đình của chúng tôi. Một lần nữa thì cho phép MC được thay mặt chủ hôn hai bên gia đình xin được cảm ơn tất cả quý vị khách quý cũng như bạn bè thân hữu gần xa đã đến chút thời gian vàng ngọc của mình đến đây chung vui cùng buổi tiệc, và trong quá trình tiếp đón cũng như chiêu đãi có điều chi sơ sót mong toàn thể quý vị thông cảm và bỏ qua cho. Một lần nữa thì xin được mến chúc cho chú rể Chí Hiếu sẽ luôn giữ vững tay lái để trèo lái con thuyền tình yêu đi đến bến bờ hạnh phúc. Chúc cho cô dâu Kiều Loan mãi mãi xinh đẹp, xứng đáng là người vợ hiền dâu thảo. Mến chúc cho hai bên gia đình sẽ luôn kết chặt tình thông gia. Kính chúc cho tất cả quý vị khách quý có mặt trong ngày vui hôm nay làm ăn phát tài, bình an khang và hạnh phúc. Vâng ạ, và giờ đây xin được mời đồng minh ngô chúng ta mới đến kia. Anh từ đi xa quê mùa mưa nắng lỡ thương em rồi biết phải làm sao, bao năm ngược xuôi khắp chốn mà chốn đâu thành đất chặt người đông, thôi đi về quê ta sống vì ở nơi này có một người chồng. Chào em một cảnh chân tình là phải thương hết mình xây đất tương lai, lâu nay anh đợi anh chờ anh hổng thương nàng vậy chết thương ai, qua sông thì phải có đò nè còn em thì phải có anh, tánh anh không có thích lòng vòng coi được đi tới luôn cho nó nhanh. Thương anh thì tha được cái lời dễ thương, thôi con là học sinh thì anh đẹp trai nhất trường. Có xô bồ anh dạo này có ổn không? Thôi không mấy giờ quê mình sẽ tình duyên thôi. Quý vị chúng ta cùng nâng ly lên được không quý vị ơi? Yeah. Nâng những ly bia, những ly nước ngọt là do 100% để chúc mừng cho đôi nguyên ơi 100 năm hạnh phúc được không ạ? Ly đâu gia đình mình đây? 1, 2, 3 Mến chúc cho hai bên gia đình từ đây đã có dâu hiền và rể thảo. Mến chúc cho đôi nguyên ơi 100 năm hạnh phúc. Đừng luôn được không? Để em vơi về trong cuối năm nay mình trao tay bà con tắm tiếp không? Nay mình sắp và lấy về đây chẳng có sân si. Khỏi nghĩ si làm chi mà tâm phiền lo làm gì? Giờ đây thì có em lo mình xây hạnh phúc to to. Như mắm cơm thịt kho chung nghe hát ru câu hò. Muscle.
nhất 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 trai làng anh công tử hào hoa. Nhất gái quê em khoe cát tô nhà. Tròn đôi tóc nàng là bông bưởi trắng. Tròn đôi chân chàng màu đen rất là. Đôi trai tài gái sắc kém chi ai. Đôi trai tài gái sắc kém chi ai. Anh nhất cái làng trong con em nhất làng. Anh tin cho rồi, gần đây anh nghe phong phanh rằng ai đó cũng muốn cưới em.
giờ nên hơi lo lo, anh phải quyết là cưới em liền. Nhà trai đi sang nhà gái xin cho đôi mình nên duyên. Hai bên kết tình thông gia chuyện hai đứa coi như là. Chỉ cần trong một ngày tốt anh mang cao trầu qua rước. Tìa má anh mừng vui vì có cô dâu ngoan hiền. Thiên hoa mình đi trên sóng đồn ràng như là xuân sáng. Đồng vui họ hàng cô bác mau câu chúc danh cho đôi mình. Và cô dâu trông thật xinh đi theo anh về dân. Anh đã không hài lòng yêu em như lúa yêu đồng. Yêu nhau bao nhiêu lâu nay nhưng anh chưa tin chuyện châu cao. Em ơi ý em sao để anh biết anh tin cho rồi. Gần đây anh nghe phong phanh rằng ai đó cũng muốn cưới em. Nên anh hơi lo lo anh phải quyết là cưới em liền. Nhà trai đi sang nhà gái xin cho đôi mình nên duyên. Hai bên kết tình thông gia chuyện hai đứa coi như là. Chỉ cần trong một ngày tốt anh mang cao trầu qua rước. Tìa má anh mừng vui vì có cô dâu ngoan hiền. Thiên hoa mình đi trên sóng đồn ràng như là xuân sáng. Đồng vui họ hàng cô bác mau câu chúc danh cho đôi mình. Và cô dâu trông thật xinh đi theo anh về dân. Anh đã không hài lòng yêu em như lúa yêu đồng. Tiếng hò tiếng hát nghe thấm tình ai gửi trao nhau. Em thấy mong nào anh
sớm nắng chiều mưa. Thương anh dù cho cách trở, vẫn một lòng chung thủy sắt son. Thương em anh đừng sợ khổ, có em là anh sướng nhất luôn. Ơi lời hò ơi, có con sông nước chảy đôi bờ. Ơi lời hò ơi, nhịp cầu tre lắc léo đưa dầu. Rước em về nhà anh mau mau, tháng năm chờ làm em xanh sao. Mong ước cho đôi mình thâm nghĩa tình đầu bạc răng long. Về làm dâu miền Tây, sớm nắng chiều mưa. Thương anh dù cho cách trở, vẫn một lòng chung thủy sắt son. Thương em anh đừng sợ khổ, có em là anh sướng nhất luôn. Ơi lời hò ơi, có con sông chảy đôi bờ. Ơi lời hò ơi, nhịp cầu tre lắc léo đưa dầu. Rước em về nhà anh mau mau, tháng năm chờ làm em xanh sao. Mong ước cho đôi mình thâm nghĩa tình đầu bạc răng long. Rước em về nhà anh mau, ruộng vườn bát ngát, cái nắng hè cháy sát cả nhà. Đêm về muối hoa khúc ca, trăng thành gió mát, chứ trăng thành gió mát là mình nhậu thôi. Dắt anh theo em về mà miền Tây, thằng Tây na hóng chuyện ai về làng mình đây. Dưới chỗ em nơi đây nhiều mồi hay, anh cứ nhậu thoải mái có xỉn em vào thay. Ý kìa chú ba, đem qua thêm con cá lóc, cá này nướng chui ăn ngon lên tới nóc. Mà ở dưới miền Tây ta nhậu ngon hết say, nhậu không thấy trời bay, không say là không về. Ha tâm em đây thiệt thà, có chiếc xuồng ba lá chớ đầy tôm cá thiệt ngon, có lúa chín vàng tươi dáng bao cô thức tha mặn mà. Tỉnh hả mày đưa đây tàu ca, miền Tây là hớt sảy đất đai tàu bao la. Bắt nhạc trữ tình hay là cha cha cha, tao nhảy sập sình nghe ra xa xa. Thương em đã lâu muốn bắt cái nhịp cầu, nhờ người mai mối rước em về làm dâu. Ý em tính sao, ý em thế nào, chỉ cần đồng ý hai gia đình mình sẽ gặp nhau. Cảm ơn bà Nguyệt ông Tơ đã xe duyên cho hai đứa mình. Tình mình là tình phú thế, mãi một lòng mũi mặn gừng cay. Cho chúng con thành đôi, anh ơi duyên nợ đôi ta đã chín mùi thì mình cưới thôi. Rộn ràng đám cưới vui thiệt là vui, hai nhà kết thân nay đã thành xuôi. Chú rể cô dâu trai tài đại sắc, họ hàng hai bên chúc phúc cho tình ta. Nào một hai ba
sẽ theo chàng. Thiệt không đó à?